học nghề nè nghề đi bàn ấy nhắm wow mòn tổ vợ tật mông à bong bóng nè ngồi ở to bong bóng ơi nghề đi miền là bàn năng na bong bóng miền đại na chọn nhằm một nhóm tế chẳng nhé na mòn vợ tật mông là chẳng những cái nơi xa để bao ạ cái này chỉ bà lại cái này chỉ tật trai ạ trai cái này chỉ bảo mạch đi luôn anh thì mình tha chanh cha nhai bơm chứa bong ôn xạ tình nhằm lô mơ mình đang tha chanh chanh lấy chạp đàm hại vì ái hại vì tôi chân xuống nhằm sọ mọt mong mùi bình wow một làn sọ tạ wow một lư nhom nè thọt nhom lệp tự mọt đó bong bóng mùi mòn bình ta lại chạp đào nhằm á bong bóng ta nhằm một nhóm mấy bong bóng cho bong bóng nhằm sẽ mòn một nhóm bong bóng nhằm mòn của vợ tật mông mà là lợi trong chập lợi vô tờ hộp với nó bong bóng hộp lợi xanh lợi này nè đi nè đấy mà thâu bài gì những bọt bài chơi những con tay chừng hai nhau một chừng nào rồi thực thấy đi thực thấy bằng qua này thực thấy à nó mà vô người ra rồi để cho cái tiếng nhầm rồi người ta tránh ra
បាទឥឡូវសូមអរគុណបងប្អូនយើងអរគ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំយើងនឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតសូមអរគុណបាយបាយ